Lùng. Dì trắng lá sầu tàu. Hát bài gì đen? Rồi, hát bài đầu tiên nha. Cao Nguyễn chạy mất tiêu rồi. Dì đắng lá sầu em mà anh chưa giỏi cổ, dì đắng lá sầu đâu. Khế ngọt mời đào sông ca. Kính Cao Nguyễn có khi mày mới giỏi mất tiêu rồi. Anh về giấy thăm mẹ. Tân cổ dị đắng lá sầu đâu. Khế ngọt mời đào sông ca. Giới thiệu luôn. Anh Thi, anh còn mặt mũi nào để trở về đây sao? Anh về giấy thăm mẹ con em. Anh nhớ nhà quá. Em đừng giận anh nữa. Con của anh thì anh có quyền thăm, em không cấm. Nói nhìn ra còn giận anh. Giữa em và anh không còn gì nữa cả. Em lấy quyền gì mà giận anh chứ? Anh sai rồi, anh có lỗi với mẹ con em. Tha lỗi cho anh mình hàng gắn lại hạnh phúc gia đình nghi. Phải cái câu này được anh nói ra từ hơn 20 năm về trước. Thì vợ không phải xa chồng, con đâu phải chịu cảnh xa cha. Nên gia đình cầu xin. Những năm qua vì anh tệ bạc, khiến cho em bao la đắng bé bà. Bây giờ anh về lại quê nhà, mong em lỗi lầm. Người ta có phước có phận nên được chồng thương yêu đủ điều chiều chuông. Còn em bà phước vô duyên nên mười mấy năm qua dò dò éo như cây rau muốn vượt lên bờ. Thêm nữa cả em với anh giờ đi kia lắm.
đừng để vợ anh ghen. Còn mẹ con em dù sang hèn anh cứ mặc. Ta bước ra chân nên ngày ngần gió dừ. Vì các con thơ mong tha thứ một lần. Năm luôn. Anh đã gây ra cho em cảnh bạc phần. Vợ chồng không nghĩa cùng nhân. Em suy nghĩ lại đoàn tu gia đình anh hứa mãi về sau. Chi tu làm ăn mình hạnh phúc bên nhau. Cho con có mẹ có cha lẽ nào em từ chối. Đứng trước mặt em lòng vô cùng biến lỗi. Với tất cả dân thành xin tha tội cho nhau. Anh Thi, anh ác thì mẹ con em. Anh biết em phải chịu bao nhiêu là đau khổ không? Sao anh lại đối xử vì mẹ con em như vậy? Em đã làm điều gì sai trái và có lỗi anh chứ? Tất cả đau khổ quá hết rồi em à. Hãy đến đây để dặn rồi không suy nghĩ để anh đau giọt sầu thương trên mắt em. Học con gái cô bài đi giọng lệ đau khổ tuôn trào bờ dài anh thừa không đi em không do số phận cuộc đời gì khổ đau cả đời em. Chịu vất vả gian lao dầm sương dài nắng ngày đến đây cho anh lao giọt nước mắt sao cùng vào đầu hoa máu nhọt khóc khóc nở đi khóc cho bồi thương cùng mãi mãi về sao tình chúng anh vẹn dự. Bổn phận làm cha còn với cha con, em biết phải làm sao đây cho tròn phận mẹ. Bỏ qua cho nhau mong anh vì con trẻ yên ổn từ đây đừng anh nghe sai lầm. Đầu kia đắng cay tình của em đậm đà. Em ơi anh hứa mai sau trọn đời bên nhau cùng cả con ấm êm gia đình. Em vì sầu đâu nghe đắng khổ
đời đó à nha. Anh mà lén khén với cô nào nữa là biết tay em á. Anh biết rồi, chắc ăn như bắp mà. Em lại đây anh nói nghe nè. Anh kỳ quá, con nó chưa ngủ kìa. Nó chưa ngủ kệ nó đi. Em cũng ơn anh cái ngọt. Giờ đừng like cho luôn em nhé. Em mến chào 12 trái tim yêu. Chào Cúc Mai xinh đẹp. Em chào, em chào anh trai Cao Hồi Đức. Lâu quá không gặp anh. Đức Đạo 60.